Gạch bông đang ngày càng phổ biến trong thiết kế nội thất quán cà phê do vẻ đẹp nghệ thuật và khả năng ứng dụng đa dạng của chúng. Với nhiều mẫu mã đa dạng từ cổ điển đến đương đại, gạch bông không chỉ đóng vai trò là yếu tố thị giác nổi bật mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc phản ánh cá tính và phong cách riêng biệt của quán cà phê. Một trong những thương hiệu gạch xi măng hàng đầu hiện nay là Viettiles, nổi tiếng với các sản phẩm thủ công chất lượng cao phản ánh di sản văn hóa và nghệ thuật phong phú của Việt Nam. Chúng có thể được sử dụng linh hoạt trong nhiều bối cảnh khác nhau, bao gồm sàn, ốp tường, trang trí quầy bar và để tạo ra góc nhìn nhiếp ảnh đặc biệt. Ngoài sức hấp dẫn về mặt thẩm mỹ, Viettiles còn nổi bật bởi độ bền và yêu cầu bảo trì thấp, khiến chúng trở nên đặc biệt phù hợp với môi trường có lưu lượng truy cập cao, chẳng hạn như quán cà phê.